Không muốn trong này bây giờ xem ủa cái bánh của đấy rồi cái bánh nó bù lắm cố gắng gì cái gì cái phải ôn bánh to lắm thôi ôn bánh to lắm ngoài thả vô trong này làm gì nữa khó là sao mày cửa mở tìm nãy giờ Quân ơi em đi thôi